Năm 179 trước công nguyên, An Dương Vương phi ngựa về phía Nam và lần đầu tiên trong đời ông không biết phải làm gì tiếp theo. Đằng sau ông là Cổ Loa, ba lớp tường đất kiên cố nhất vùng Đông Nam Á thời đó, hào nước bao quanh kết nối với sông Hoàng Giang, xưởng đúc vũ khí đủ trang bị cho cả một đạo quân. Đằng sau ông là quân Triều Đà đang truy kích, đúng đội quân mà ông đã đánh lui không phải một lần mà 2 lần. Trên yên ngựa, ông vẫn còn cầm chiếc nỏ. Chiếc nỏ chưa bao giờ thất bại. Chiếc nỏ không hoạt động. Đây là câu hỏi mà người Việt kể đi kể lại hơn 2.000 năm. Tại sao người đã thắng 2 lần? Với cùng vũ khí đó, trước cùng kẻ thù đó, lại thua ở lần thứ 3? Và câu trả lời quen thuộc nhất rằng Mỹ Châu vô tình tiết lộ bí mật, bỏ qua câu hỏi thật sự đằng sau, tại sao chiếc nỏ bất bại lại có thể bị đánh cắp ngay trong cung điện của ông? Trước hết, điều gì đang bị mất khi Cố Loa thất thủ năm 179 trước công nguyên, vương quốc mà An Dương Vương đã xây dựng bắt đầu hơn 1.000 năm dưới ách đô hộ phương Bắc, cho đến năm 938 sau công nguyên, khi Ngô Quyền đánh bại quân Nam Hán trên sông Bạch Đảng. Hơn 1.000 năm, khoảng thời gian dài gấp 4 lần khoảng cách từ Nguyễn Huệ đến hôm nay, truyền thuyết An Dương Vương không được kể để nhớ một thất bại, nó được kể để hỏi tại sao và tìm câu trả lời mà lịch sử quân sự đơn thuần không giải thích được. Câu trả lời dễ nhất là Mỹ Châu đã phản bội cha. Bà đưa trong thủy xem nộ thần, tiết lộ cơ chế của vũ khí chiến lược nhất Âu Lạc, đó là lý do Âu Lạc mất. Nhưng câu trả lời đó bỏ qua một điều căn bản về người đàn ông đứng đầu vương quốc đó. An Dương Vương không phải người thiếu cẩn thận, ông xây thành Cổ Loa. Công trình đòi hỏi không chỉ nhân lực mà còn kỹ thuật, vật liệu và điều phối liên tục qua nhiều năm. 3 vòng tường đất động tâm, tổng chu vi vòng ngoài gần 8 km, cao đến 12 m và dày đến 25 m ở chân tường. Mỗi vòng tường có hào nước riêng, kết nối với nhau và với sông Hoàng Giang, đủ rộng để hàng trăm chiến thuyền neo đầu bên trong thành. Ngày nay người ta vẫn tìm thấy dấu vết của nó ở Đông Anh, Hà Nội, ngay dưới bề mặt đất đang được người ta đi lại mỗi ngày. Người xây được công trình như vậy không phải người không biết nghĩ đến mối đe dọa. Câu hỏi thật sự vì vậy không phải là tại sao Mỹ Châu tiết lộ bí mật với chồng, mà là tại sao An Dương Vương, người đã xây pháo đài tốn nhiều năm để bảo vệ vương quốc, lại không đặt ra bất kỳ biện pháp nào để bảo vệ thử quan trọng hơn bất kỳ bức tường nào trong đó. Để hiểu điều đó cần nhìn vào chiếc nỏ. Truyền thuyết kể rằng kim quỷ, rùa vàng hiện ra và tặng cho An Dương Vương một chiếc vuốt. Tướng Cao Lộ dùng vuốt đó chế tạo chiếc nổ có thể bắn ra hàng trăm mũi tên cùng lúc với độ chính xác không thể tin được. Nhưng đây không chỉ là truyền thuyết. Dưới lòng đất Cổ Loa, các nhà khảo cổ học đã tìm thấy hàng vạn mũi tên động được chôn trong khu vực thành nối, cùng với một xưởng đúc vũ khí gần 1.000 m² vẫn còn nguyên khuôn đúc và dấu vết của lò nổ đông. Đây không phải khổ của một trận đánh, đây là hạ tầng của một quốc gia đang chuẩn bị chiến tranh kéo dài. Hệ thống sản xuất vũ khí có tổ chức, quy mô lớn, vận hành liên tục và nó đã làm đúng công việc của nó. Cố Loa mà không có nộ thần chỉ là tường đất, nộ thần mà không có Cổ Loa chỉ là vũ khí. Kết hợp lại, chúng tạo ra thứ mà không ai có thể phá từ bên ngoài. Triệu Đà là cứu tướng của nhà Tần, người đã thành lập vương quốc Nam Việt với kinh đô gần Quảng Châu hiện đại sau khi nhà Tấn sụp đổ. Không phải một thủ lĩnh địa phương nhỏ, đây là người đã điều hướng quan hệ ngoại giao với nhà Hán trong khi mở rộng lãnh thổ về phía Nam, người có kinh nghiệm quân sự và chính trị đáng kể, và ngay cả ông ta cũng không thể phá Cổ Loa. Khi Triệu Đà đánh vào Âu Lắc lần đầu, ông ta gặp tường thành và chiếc nổ và rút. Vài năm sau, ông ta đánh lại chuẩn bị kỹ hơn và lại thất bại trước An Dương Vương một lần nữa. Sau lần thứ 2, Triệu Đà thay đổi hoàn toàn chiến thuật. Ông ta gửi sứ thần đến Cổ Loa, không phải để thương lượng đầu hàng mà để xin hòa và đề nghị hôn nhân. Con trai ông trong thủy xin được lấy công chúa Mỹ Châu, con gái An Dương Vương. Theo tập tục, chàng rể sẽ về sống trong gia đình nhà vợ, nghĩa là ở lại trong lòng Cổ Loa. An Dương Vương đồng ý. Người đọc câu chuyện này qua nhiều thế kỷ thường dừng lại ở đây và hỏi: Tại sao người vừa đánh bại kẻ thù 2 lần lại chấp nhận để con trai kẻ thù vào sống trong cung? Có những lý do có thể hiểu được. Hòa bình sau chiến tranh có giá trị thực, nhất là khi không ai biết Triệu Đà sẽ tấn công lần thứ 3 khi nào. Một liên kết hôn nhân đôi khi hiệu quả hơn một chiến thắng quân sự thứ 3. Giữ trong thủy trong tầm mắt cũng có thể tốt hơn để ông ta tự do ở Nam Việt, có thể đang chuẩn bị cuộc tấn công tiếp theo. Và Mỹ Châu đồng ý. Quyết định này không hoàn toàn chỉ là của nhà vua, nhưng còn một điều mà truyền thuyết không phát biểu thành lời, chỉ để tình huống nói thầy. An Dương Vương có nợ thần, ông đã thắng 2 lần rồi. Với vũ khí bất bại đó và tưởng thành không ai phá được đó, một chàng rể từ nước thù địch có thể làm được gì? Đây là điểm mà câu chuyện thật sự bắt đầu. Trong thủy dọn vào Cổ Loa, truyền thuyết kể rằng ông ta và Mỹ Châu yêu nhau thật sự. Điều này là phần đầu nhất của câu chuyện, không phải vì Mỹ Châu phản bội, mà vì bà không hề biết mình đang bị lợi dụng. Khi bà đưa trong thủy đi xem chiếc nỏ, bà không làm thế vì bà thiếu ý thức về bảo mật quốc gia. Bà làm thế vì đây là chồng mình, và người ta không giấu bí mật với chồng. Trong thủy tìm ra chiếc lấy, bộ phận cốt lõi của cơ chế bắn thứ cho phép nổ khai hoa hàng trăm mũi tên cùng lúc. Ông ta đội nó bằng một chiếc lấy giả, giống về hình thức bên ngoài nhưng vô dụng về công năng.
Rồi khi thời điểm đến, ông ta rời Cổ Loa và về báo tin cho cha. Ở đây có một câu hỏi mà ít người dừng lại để đặt ra. Trong suốt thời gian Trong Thủy sống trong cung, An Dương Vương có bao giờ kiểm tra chiếc nọ không? Không có ghi chép nào cho thấy là có. Không ai nhận ra khi lấy thật được thầy bằng lấy già, vì không ai kiểm tra những thứ mình đã tin tưởng tuyệt đối. Đây không phải chi tiết nhỏ, đây là trung tâm của câu chuyện. Ai chịu trách nhiệm bảo vệ nộ thần? Không phải Mỹ Châu. Đây là vũ khí quốc gia. Nó thuộc phạm vi quyết định của nhà vua, nhưng không có ghi chép nào về bất kỳ biện pháp bảo vệ nào dành riêng cho chiếc nọ. Không có lính canh riêng, không có nghi thức kiểm tra định kỳ, không có quy định về ai được phép tiếp cận. Chiếc nọ nằm trong cung điện và chàng rể từ nước thù địch vừa dồn vào ở, và không ai thấy điều đó cần phải thay đổi. Vì sau 2 lần thăng, An Dương Vương đã ngừng đặt câu hỏi đó. Đây không phải sự bất cẩn thông thường, đây là điều hoàn toàn hợp lý nếu nhìn từ vị trí của ông. Nếu thứ đó luôn hoạt động, tại sao cần kiểm tra? Nếu không ai có thể phá Cổ Loa từ bên ngoài, thứ gì bên trong có thể gây ra nguy hiểm? Đây là điều mà câu chuyện đang thực sự mã hóa. Không phải bài học về cô gái ngây thơ tiết lộ bí mật, mà câu chuyện về điều xảy ra với tư duy của người lãnh đạo khi họ nằm trong tay thử đã giải quyết tất cả vấn đề trước đó. Không phải Triệu Đà đã tìm ra điểm yếu của Âu Lạc, là nộ thần đã tạo ra điểm yếu đó bằng cách thuyết phục người cầm nó rằng thắng 2 lần là đủ để không cần lo nữa. Một vũ khí đủ mạnh để thắng mỗi trận đánh cũng đủ mạnh để làm người cấm nó ngừng chuẩn bị cho trận đánh tiếp theo. Triệu Đà tấn công lần thứ 3. An Dương Vương lên tường thành và dương nổ. Ông đã biết chiếc nộ này từ nhiều năm, biết trọng lượng của nó, biết cảm giác khi lấy bắt ra và mũi tên rời khỏi dây. Lần này trọng lượng vẫn vậy, lấy vẫn ở đúng vị trí. Ông kéo, không có gì xảy ra. Thứ đã cứu ông 2 lần không còn hoạt động, không phải vì kẻ thù mạnh hơn, không phải vì quân đội ông suy yếu, mà vì chiếc lấy bên trong đã bị thấy từ lâu trước đó. Và ông không bao giờ kiểm tra, vì tại sao phải kiểm tra thứ chưa bao giờ thất bại? Đây là khoảnh khắc mà hơn 2.000 năm qua người Việt không thể buông bỏ. Không phải khoảnh khắc An Dương Vương chém Mỹ Châu, không phải khoảnh khắc ông bước xuống biển, mà khoảnh khắc ông dương nọ và không có gì xảy ra. Khoảnh khắc thử mình tin tưởng hoàn toàn, thứ mình đã thắng nhỏ nó và đã đồng ý mọi thứ vì nó, hóa ra đã không còn là thứ mình nghĩ từ lâu trước đó mà ông không hay biết. Ông ra lệnh rút quân và phi ngựa về phía nam. Phần còn lại của truyền thuyết mang một trọng lượng khác. Mỹ Châu ngồi sau lưng ngựa của cha, mặc áo choàng lông ngỗng và rắc lông theo đường đi, không phải vì bà biết mình đang dẫn đường cho kẻ địch, mà vì bà tin Trong Thủy sẽ đến tìm mình và bà muốn ông tìm được. Đây là hành động tình yêu của người không biết rằng người mình yêu đã rời đi với mục đích khác. Đến bờ biển Kim Quy hiện ra. Kẻ thù ở ngay sau lưng nhà vua. An Dương Vương nhìn lại, ông thấy vết lông ngồng trắng kéo dài suốt con đường họ vừa đi qua. Ông rút kiếm, Trong Thủy đến sau đó và tìm thấy Mỹ Châu đã mất. Theo truyền thuyết, ông ta không thể sống với điều mình đã làm. Ông ta nhảy xuống giếng trong cung Cổ Loa, giếng mà Mỹ Châu từng soi bóng, và chết ở đó. Máu Mỹ Châu chảy xuống biển và hóa thành ngọc trai. Người ta kể rằng nếu lấy ngọc đó đem rửa trong nước giếng cũ của Cổ Loa, chúng sẽ sáng hơn. Như thể ở đó vẫn còn thứ gì chưa được giải oan. Truyền thuyết không đơn giản phân chia đúng sai. An Dương Vương không chết như anh hùng. Ông chạy, ông giết con gái rồi biến mất. Mỹ Châu không được đối xử như kẻ phản bội. Bà hóa ngóc, không phải trở tàn. Trong Thủy không được phép sống với chiến thắng của mình. Câu chuyện theo dõi nguyên nhân và hậu quả, và không ai trong số họ thoát khỏi điều mình đã chọn. Dù không ai trong số họ có ý định phá hủy Âu Lạc. Câu hỏi thật sự, câu hỏi được kể qua hơn 2.000 năm, không phải ai đã phá hủy vương quốc đó, mà là thứ bảo vệ bạn hoàn toàn nhất có thể trở thành thứ nguy hiểm nhất với bạn không? An Dương Vương có nộ thần, nhờ nợ thần ông thắng, nhớ thẳng ông ngừng sợ, nhờ ngừng sợ ông để con trai kẻ thù vào sống trong cung điện của mình, không đặt điều kiện, không kiểm tra, không lo, nhờ không lo. Chiếc lầy bị đổi khi ông không hay biết, và nhờ không hay biết, ông dương nọ trong trận đánh quyết định và không có gì xảy ra. Chính nộ thần đã làm điều đó, bằng cách thuyết phục An Dương Vương rằng ông không còn cần phải nghĩ như người đang nguy hiểm nữa. Vào lúc đầu, An Dương Vương có mọi thứ cần thiết để bảo vệ Âu Lạc. Thành Cổ Loa không ai phá được từ bên ngoài, và nộ thần không ai vượt qua được. 2 lần ông dùng chúng để đánh bại Triều Đà, nhưng chính 2 chiến thắng đó đã làm ông ngừng lố. Và khi Triệu Đà không thể thắng bằng quân lực, ông ta chỉ cần đợi cho đến khi An Dương Vương ngừng canh giữ thứ mình đang dựa vào. Chiếc lầy đã bị đội từ lâu trước khi trận đánh cuối cùng diễn ra. Hàng vạn mũi tên đồng tử thời An Dương Vương vẫn còn nằm dưới lòng đất Cổ Loa, ngay dưới chân người đi lại mỗi ngày ở Đông Anh, Hà Nội. Vũ khí vẫn còn đó, thành vẫn còn dấu vết, nhưng vương quốc Âu Lạc thì không còn từ năm 179 trước công nguyên. Vì thứ quan trọng nhất để bảo vệ một vương quốc không nằm trong kho vũ khí, nó nằm ở thói quen không bao giờ tin rằng mình đã đủ an toàn. Cảm ơn bạn đã xem. Nếu bạn lớn lên với câu chuyện này, điều gì trong truyền thuyết An Dương Vương mà trường học chưa bao giờ giải thích cho bạn?